Ok, Ngân chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì nối tiếp cái video lần trước Ngân muốn chia sẻ với các bạn thì đó là về mức lương tại Thụy Sĩ và cái cuộc sống tại Thụy Sĩ với mức lương đó nó sẽ như thế nào. Thì Ngân có một cái bài báo cách đây 2 tuần các bạn. Cách đây 2 tuần có một cái bài báo mà Ngân sẽ đây là một cái bằng chứng cho thấy là cái sinh hoạt phí cũng như cái thu nhập tại Thụy Sĩ nó như thế nào. Cái bài báo bây giờ các bạn xem trên màn hình nha, nó hiển thị lên nè. Ngân đang đứng trên cái lớp học và đang nhờ một người bạn trong lớp quay hình lại. Tranh thủ của các bạn đi học không có thời gian để làm YouTube cho mọi người, nhưng mà tranh thủ. Thì cái bài báo nó ghi như vậy nè. Cách đây 2 tuần nha các bạn, 1 triệu người lao động 1 triệu người lao đao vì thuê tiền nhà tại Thụy Sĩ. Thì tiền nhà tại Thụy Sĩ rất là cao. Ngân cũng đã từng nói trong cái video trước rồi, là 60% dân số là người thuê nhà các bạn. Thuê nhà và khoảng 20% phải chịu cái mức thuế nhà rất cao. Và cái mức thuế đó nó sẽ chiếm đến 30-40% cái tổng thu nhập đó các bạn. Thì Ngân đang xem trên đây, Ngân tính ra thôi. Có một số người thậm chí phải chi hơn 50% tiền lương của họ để thuê nhà. Rồi như vậy thì làm sao để biết được cái thu nhập của người Thụy Sĩ? Thì bây giờ Ngân đi lên bảng, Ngân có chuẩn bị cho các bạn này, Ngân sẽ đi lên đây nói cho các bạn nghe. Focus. Rồi đây các bạn, Ngân sẽ dùng 2, 3 cái màu phấn này ha. That's good. Ok, bây giờ cái này là từ kinh nghiệm của Ngân nha các bạn. Cái này từ kinh nghiệm của Ngân. Vậy thì một ngày làm tại Thụy Sĩ sẽ ăn được nhà hàng ở Việt Nam hay là mua được những cái thứ gì đắt giá tại Việt Nam? Bây giờ Ngân cho đây là Việt Nam nha, Việt Nam. Còn đây là Thụy Sĩ nha. Thì theo Ngân được biết hoặc là cập nhật, nó cũng không phải là mới lắm, thì cái thu nhập mà trung bình cao nhất tại Việt Nam hiện nay tại khu vực 1 đó là 4.600.000 đồng trên tháng. Cái này nếu mà các bạn có những cái cập nhật mới thì chia sẻ với Ngân. Còn ở Thụy Sĩ, vậy thì một ngày làm của mình nó sẽ là 8 tiếng thì khoảng bao nhiêu tiền các bạn? Các bạn tính cho Ngân. Nhưng mà ở Thụy Sĩ, ở Việt Nam thì các bạn tính nha, các bạn rành hơn. Ở Thụy Sĩ thì lúc trước, đây là Ngân nha, Ngân trong video trước Ngân có nói cho các bạn là Ngân được nhận làm ở tại một cái đóng gói và người ta đã cho Ngân mức lương gì. Thì họ cho Ngân cái mức lương là 25 đồng, này là franc Thụy Sĩ trên 1 giờ. Tuy nhiên ngày tối ngày hôm qua, trước khi để chia sẻ với các bạn, Ngân đã tìm hiểu hiện nay tại Thụy Sĩ mức lương nó đã chỉ còn là khoảng như các bạn 22 đồng trên giờ. Cái này thì chắc là tất cả mọi người đều biết là cái nguyên nhân cũng có thể là sau một cái trận virus corona kéo dài, rồi chiến tranh mọi thứ, thì Thụy Sĩ nó cũng bị ảnh hưởng chung thôi, mặc dù là Thụy Sĩ là một trong 2 nước giàu nhất thế giới, không các bạn? Đó là cập nhật của Ngân. Các bạn có thông tin mới thì chia sẻ nha. Vậy thì 22 đồng trên 1 giờ thì một ngày là 8 tiếng không? Ngày 8 tiếng thì nhân lên tính toán sau đó thì Ngân có khoảng là một ngày làm được 4 triệu rưỡi. Ghê không các bạn? Tính ra mua được bao nhiêu tô bún bò? Bao nhiêu tô bún bò đây? Rất nhiều tô bún bò. Vậy thì các bạn thấy không? Đá chéo qua bên này. Một ngày làm việc tại Thụy Sĩ
gần bằng mức lương 1 tháng tại Việt Nam. Vậy thì qua Thụy Sĩ sẽ rất nhanh giàu không mọi người? Mọi người có nghĩ như vậy không? Không hề. Ngân cam đoan với các bạn là không hề. Cái thu nhập cao thì chi phí sẽ cao. Mà như vậy thì mình suy ra 1 tháng ở Thụy Sĩ thu nhập bao nhiêu nha các bạn? 1 tháng ở Thụy Sĩ nó sẽ khoảng là, Ngân đang tính ra nha, khoảng chừng này 3.600 franc, mà franc bây giờ thì nó sẽ trung bình là từ gần 25.000 đồng một franc hoặc là 26.000 đồng một franc, thì nó sẽ nhân lên này, nó sẽ khoảng nhiêu các bạn? Khoảng gần khoảng 100 triệu đi ha, mình cho khoảng là 100 triệu. Vậy thì 100 triệu ở Thụy Sĩ giàu được không? Mang về Việt Nam số tiền này thì giàu được, nhưng ở Thụy Sĩ thì không giàu. Ở Thụy Sĩ nó sẽ nói cho các bạn biết là với cái mức này nè, các bạn sẽ đóng thuế, các loại thuế nha, các loại thuế theo Ngân tìm hiểu. Và lúc mà Ngân được cái công ty này nè, công ty này nói về các loại thuế thì khoảng từ 14 đến 20% các loại thuế phí, các loại thuế phí thì nó sẽ gồm bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm tai nạn, bảo hiểm bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm việc làm, tất tật mọi thứ. Trừ ra thì cái số tiền này là đã giảm đi một phần. Các bạn thấy là mất 20% ở đây rồi đúng không? Sau đó thì tiền thuê tại Thụy Sĩ, thuê nhà mà tạm gọi là thuê phòng nha, thuê mà ở xa xa thì nó sẽ khoảng là 500-600 một phòng, 500-600 franc đó. Đây nè, con mức này nè các bạn, 500-600 một phòng. Mà trong thành phố thì 800-900. Nên là ở bên này thì một cái chung cư nó sẽ khoảng là 2 đến 3 phòng trở lên. Hiếm cái chung cư nào mà hoặc cái nhà nào mà có một phòng lắm. Nên là các bạn sẽ tính ra thêm một phòng hoặc thêm 2 phòng nữa thì mức thuê sẽ như thế nào. Rồi mình cho thuê phòng, mình tạm thuê nha, mình lấy cái mức nó sẽ tầm 1.500 trung bình nha các bạn, đến 2.000. Hết rồi không? Các bạn thấy chừng vô đây, đến đây là mình còn có nhiêu nữa đâu. Còn lại á sẽ là chi phí sinh hoạt, chi phí sinh hoạt, chi phí điện thoại, chi phí di chuyển. Thì ok. Đó. Thì hết tất cả cái này nữa nó sẽ tầm khoảng sinh hoạt, di chuyển thì nó sẽ khoảng là 5 đến 600. Thì bây giờ mình sẽ coi trong cái phần này nè, mình ăn uống, đi lại, điện thoại, nha khoa hành chính, các loại thứ thì mình sẽ mất khoảng chừng này. Thì cộng dồn hết chừng này thì Ngân thấy đây là cái mức thu nhập tối thiểu ở Thụy Sĩ nha các bạn. Tối thiểu cho một người. Và Ngân có hỏi anh chồng Ngân đó, với cái mức tối thiểu này á, ở Thụy Sĩ không dễ để thuê một căn hộ. Tại vì để thuê một căn hộ tại Thụy Sĩ á, thì cái người cho thuê họ cũng sẽ coi cái bảng lương của các bạn là có đủ cái khả năng không, thường phải 5.000, thu nhập gần 5.000 đến trên 5.000 thì mới có thể thuê được. Nhưng mà Thụy Sĩ không có lo, nếu thiếu thì chính phủ sẽ hỗ trợ đối với những người công dân của Thụy Sĩ. Và như vậy thì ngày hôm nay á, Ngân chia sẻ cho các bạn chút xíu về cái mức thu nhập tối thiểu tại Thụy Sĩ và cái tổng thu nhập này có làm giàu được hay không. Thì Ngân cam đoan với các bạn là không làm giàu được. Và cái công việc ở Thụy Sĩ giống như Ngân chia sẻ trong video trước á, nó rất là khó để mà tìm việc tại Thụy Sĩ. Nếu như các bạn không có ngôn ngữ của Thụy Sĩ, một trong 4 ngôn ngữ của Thụy Sĩ, không có bằng cấp của Thụy Sĩ thì rất là khó để có một công việc làm với lương cao. Nên là nếu mà bạn nghĩ là qua Thụy Sĩ tìm việc làm để làm giàu á, thì Ngân nghĩ là không phải là cái đất nước để các bạn chọn. Nhưng mà nếu mà các bạn có cơ hội để qua Thụy Sĩ để sinh sống thì đây là cơ hội để các bạn phát triển bản thân mình, cái việc mình học hỏi rất là nhiều thứ để mà có cuộc sống tốt hơn. Thì đó là một cơ hội để các bạn trải nghiệm. Và
thấy cũng có nhiều người đã chia sẻ về cuộc sống Thụy Sĩ rồi, thì ngày hôm nay đối với những kinh nghiệm của Ngân đã có thì Ngân cho các bạn thấy một điều nho nhỏ rồi đó. Đó là cái điều nho nhỏ Ngân cho các bạn thấy, nhưng mà từ cái video tuần trước cũng như là video tuần này á, thì các bạn thấy là cuộc sống tại Thụy Sĩ nó không có dễ dàng như các cách mà các bạn đang hình dung khi chưa qua đến Thụy Sĩ và ở lại Thụy Sĩ. Nếu các bạn qua du lịch thì đó là một câu chuyện khác, hoặc là các bạn qua chơi thăm người thân, gia đình, người yêu tầm 2-3 tháng thì nó vẫn là một câu chuyện, vẫn đang là ăn chơi vui vẻ. Nhưng nếu khi ở rồi và các bạn tìm hướng đi cho mình thì nó không hề dễ dàng một chút xíu nào. Thì đây không chỉ là cái chia sẻ của Ngân mà chia sẻ cũng của rất nhiều chị em phụ nữ Việt Nam tại Thụy Sĩ mà Ngân biết khi chia sẻ cái thời gian đầu khi đến Thụy Sĩ. Tuy nhiên tại sao nó khó như vậy mà vẫn rất nhiều người chọn Thụy Sĩ và mong muốn đến Thụy Sĩ? Thì trong cái video tiếp theo, Ngân sẽ chia sẻ cho các bạn những cái điều tại Thụy Sĩ nó làm cho Ngân cảm thấy được hạnh phúc. Tất nhiên là lúc nào cũng có suy nghĩ về Việt Nam đó các bạn. Nhưng vẫn có cái mục đích là phải ở lại Thụy Sĩ vì chồng ở Thụy Sĩ mà. Nhưng mà thôi, đùa với các bạn xíu thôi. Trong video tới, Ngân sẽ chia sẻ với các bạn những cái điều mà rất được tại Thụy Sĩ nha. Các bạn nhớ theo dõi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều nha. Bye.